Mua đất bằng vi bằng. Bạn phải biết ba điều này. Nhiều người thấy mua bán bằng vi bằng rẻ hơn, làm nhanh, tưởng hợp pháp. Nhưng thật ra, vi bằng không có giá trị chuyển nhượng quyền sử dụng đất. Biết sớm để khỏi mất tiền oan. Vi bằng chỉ là văn bản do thừa phát lại lập, ghi nhận việc giao nhận tiền, giao nhận giấy tờ hoặc hiện trạng nhà đất. Nó không thay thế sổ đỏ và không chứng minh quyền sở hữu. Nếu nhà đất đó chưa sang tên hợp pháp, bạn có thể bị mất trắng khi có tranh chấp hoặc khi nhà bị kê biên, thu hồi. Vi bằng không được công chứng nên tòa không bảo vệ bạn. Vi bằng chỉ nên dùng để ghi nhận giao dịch đặt cọc hoặc giao tiền tạm thời chờ thủ tục sang tên, không dùng thay cho hợp đồng mua bán nhà đất. Hãy yêu cầu chủ đất ra công chứng hợp đồng chuyển nhượng tại văn phòng công chứng. Sau đó nộp hồ sơ sang tên tại phòng tài nguyên môi trường. Chỉ khi có sổ đỏ mới là chủ thật. Mua bằng vi bằng chẳng khác nào xây nhà trên cát. Phong thủy tốt cũng không giữ được tài lộc nếu pháp lý không vững. Muốn an cư phải an pháp trước đã.